chiếc chó chơi vơi giữa sông còn gặp con sen vô tâm. Help me! Help me! Đã bảo không biết bơi đâu mà con sen cứ một hai dẫn đi bơi rồi xảy ra cớ sự như này đây. Trong khi bạn bè đồng trang lứa đều bơi được về bờ thì chiếc boss này vẫn còn chơi vơi giữa biển khơi. Khổ thân, trời sinh cho cặp chân 1m8 và vòng 1-2-3 như một nên việc giữ cho mình luôn nổi là một chuyện không thể như 1 cộng 1 bằng 3. Đã xui còn khổ, vớ phải con sen vô tâm, thả mình xuống nước xong biến đâu mất tiêu, báo hại chó ta vừa vùng vẫy, vừa hướng mắt tìm con sen để nó cứu mình mà không thấy nó ở đâu hết. Me. Help me. Mãi về sau nó mới xuất hiện, thế mà tưởng đâu nó nhào xuống cứu mình liền, nhưng con sen cứ trơ mắt ra đứng nhìn mình như thế kia. U là trời, tàn ác quá rồi. May thay uống vài lít nước mới leo lên được bờ, để coi về nhà con sen tới công chuyện với cậu liền nè. Cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh Yêu Lu, nhớ ấn đăng ký kênh để xem thêm các video hay tiếp theo nhé.